Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Trong video hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn ứng dụng tiếp theo của bánh xe màu sắc trong phun xăm thẩm mỹ. Đó là cách xử lý lông mày trổ xanh, trổ đỏ và hạ màu lông mày đen đậm nhé. Ở phần này mình sẽ giới thiệu với các bạn một số công thức mix màu để tạo ra màu nâu trung tính hay dùng trong phun xăm. Sự kết hợp đủ 3 thành phần của 3 màu gốc với tỷ lệ không bằng nhau thì sẽ có kết quả là màu nâu trung tính đấy. Đó là màu lam kết hợp với màu đỏ và màu vàng sẽ ra màu nâu trung tính. 3 màu cấp 2 kết hợp với nhau cũng cho màu nâu trung tính, đó là màu tím, màu cam và màu xanh lá. Hai màu đối kháng qua tâm của bánh xe màu kết hợp với nhau cũng được màu nâu trung tính. Ta có màu cam kết hợp với màu lam được màu nâu trung tính, màu đỏ kết hợp với màu xanh lá và màu vàng kết hợp với màu tím sẽ ra màu nâu trung tính. Chúng ta cùng phân tích bánh xe màu sắc nhé. Ở trên bánh xe màu sắc này các bạn nhìn ở đây màu lam kết hợp với màu cam được màu nâu đúng không nào? Thì màu cam của chúng ta nó là sự kết hợp giữa màu đỏ và màu vàng. Khi mà các bạn kết hợp màu lam với màu cam theo các cái tỷ lệ khác nhau thì sẽ được tất cả các cái tông màu nâu ở đây. Tương tự khi kết hợp màu đỏ với màu xanh lá thì màu xanh lá là sự kết hợp giữa màu lam với màu vàng, và khi kết hợp đỏ với xanh lá theo các tỷ lệ khác nhau thì chúng ta cũng sẽ được rất nhiều các cái tông màu nâu khác nhau. Và màu tím với màu vàng tương tự cũng sẽ ra tất cả các cái tông màu nâu ở đây. Như vậy là khi mà chúng ta kết hợp các màu sắc này với nhau theo các cái tỷ lệ khác nhau sẽ ra được vô số các cái tông màu nâu khác nhau. Tiếp theo chúng mình sẽ đi tìm hiểu nguyên nhân dẫn đến lông mày bị trổ màu nhé. Nguyên nhân đầu tiên đó là do chất lượng của mực xăm. Các loại mực và có chứa kim loại rẻ tiền thường khiến cho màu bị trổ sau một thời gian ngắn, hoặc màu thường lên chệch tông so với màu gốc khi chọn để thực hiện phun xăm. Cụ thể là mực chứa oxit sắt thì khi phai màu thường để lại những cái chấm nhỏ màu xanh xám hoặc màu đỏ tía vĩnh viễn ở trên da và dễ bị nhòe. Ngoài ra, loại mực này còn không an toàn với sức khỏe và có thể dẫn đến ung thư da do nhiễm kim loại nặng. Vì vậy, việc đầu tư vào một lọ mực xăm chất lượng là điều mà bạn nên và cần phải thực hiện để nâng cao uy tín và đảm bảo kết quả cho việc làm đẹp của khách hàng nhé. Nguyên nhân tiếp theo đó là do kỹ thuật của thợ phun xăm đi kim quá sâu làm tổn thương da, hoặc pha màu mực không phù hợp với undertone của khách hàng. Bạn nên học thêm để nâng cao kỹ thuật và hiểu rõ về lý thuyết màu sắc để chọn được màu mực phù hợp với tông da của khách hàng nhé. Nguyên nhân tiếp theo là do cách chăm sóc sau phun xăm. Ví dụ như là để thuốc nhuộm tóc dính vào vùng lông mày mới phun xăm, hoặc những ngày đầu khi mới phun xăm mà sử dụng các cái loại hóa mỹ phẩm có tính tẩy mạnh như sữa rửa mặt đấy, thì thậm chí có người lại còn tự ý gãi, cậy, bóc vẩy thì cũng làm cho cái màu mực của chúng ta bị biến đổi. Hoặc do cơ địa của khách hàng, nhiều người cơ địa không tốt, các cái loại da dầu, da khô, da không hợp với cái mực xăm thì những trường hợp cơ địa sẽ rất là khó để có thể sửa được. Khi biết được chính xác nguyên nhân gây ra hiện tượng trổ màu này thì sẽ giúp chúng ta tìm được cái giải pháp để xử lý nhanh nhất, triệt để nhất. Để xử lý lông mày trổ xanh thì chúng ta sẽ chia thành các trường hợp là lông mày xanh đậm và lông mày xanh nhạt nhé. Đối với lông mày xanh đậm thì trong trường hợp mực quá sâu dưới da có thể cần phải xử lý bằng laser. Nếu không có máy laser thì có thể xử lý bằng phương pháp trung hòa màu như sau. Trước tiên thì ta sẽ phân tích cái màu này. Màu xanh đậm là màu trổ sau khi phun màu nâu được một thời gian, và trong cái gốc màu nâu phun ban đầu có chứa nhiều sắc tố xanh. Để xử lý màu xanh thì ta sẽ dùng màu đối kháng của nó trên bánh xe màu. Nếu mà màu xanh gần với cả cái màu xanh lam hơn thì ta sẽ dùng màu cam để trung hòa. Còn nếu mà nó gần về cái màu xanh lục, xanh lá hơn ấy, thì chúng ta sẽ sử dụng màu đỏ để trung hòa và đưa về thành màu nâu trung tính. Yêu cầu đó là cái tông của màu xử lý phải trùng với tông của màu xanh ở trên da thì mới trung hòa được màu các bạn nhé. Tức là các cái màu này đối xứng qua tâm của hình tròn và cùng nằm trên một cái cấp độ màu, và chúng ta
phân tích cái bánh xe màu sắc ở đây nhé. Ở đây mình có một cái bánh xe màu sắc được đánh số theo cái thứ tự từ ngoài vào đến tâm của hình tròn. Đó, thì cái cấp độ ở ngoài cùng thì nó sẽ là cái cấp độ đậm nhất. Ví dụ như ở cái hình ảnh mình đưa ra đây là một cặp lông mày trổ xanh đậm. Nếu mà nó thiên về cái màu xanh blue này, là xanh dương này nhiều hơn nhá, thì nó sẽ ở khoảng này, khoảng số 1 này. Để chọn được cái màu xử lý thì chúng ta sẽ chọn cái màu đối xứng qua tâm của hình tròn. Đây, màu đối xứng bên này nó sẽ là màu cam, đúng chưa ạ? Thì nếu mà cái cấp độ màu của màu ở trong da là màu xanh này, nó ở cấp độ màu số 1, thì màu xử lý của chúng ta cũng phải ở cấp độ số 1 này thì mới có thể xử lý được các bạn nhé. Nếu các bạn chọn những cái màu xử lý ở cái cấp độ cao hơn như cấp độ 4, cấp độ 5 này thì sẽ không thể nào xử lý triệt để được cái gốc xanh lam ở trong da. Tương tự, nếu như mà cái màu xanh ở trong da của chúng ta nó nghiêng về cái màu xanh lá nhiều hơn, đây các bạn nhìn cái khoảng xanh lá ở đây, nó nghiêng về cái khoảng xanh lá này nhiều hơn này, thì chúng ta lại chọn màu đối kháng này, đối xứng qua tâm của hình tròn đây. Các bạn sang bên này nó sẽ là màu đỏ, đúng không? Trong cái khoảng từ đỏ đến cam này. Và nếu mà cấp độ xanh lá ở cấp độ mạnh nhất này là cấp độ số 1 này, thì cái màu xử lý gốc đỏ hay gốc cam kia nó cũng phải ở cùng cấp độ 1. Đây, nó phải ở cùng cấp độ 1 và nó sẽ là thành cái màu như kiểu màu nâu đỏ ở đây. Thì chúng ta mới có thể xử lý được cái trường hợp trổ xanh như này. Tất nhiên là ở trên da của chúng ta nó sẽ không có các cái màu sáng như thế này được, nhưng mà các bạn sẽ quan sát và các bạn sẽ chọn được một cái cấp độ nó gần giống nhất ở trên bánh xe màu, và từ đó chúng ta sẽ chọn được cái màu xử lý thích hợp nhất nhé. Và khi mà chúng ta xử lý mực thì chúng ta phải đưa mực vào đúng cái tầng da chứa màu cần xử lý. Khi đi thấy màu trên da đã hết cái ánh xanh rồi thì dừng lại, chứ không được đi dư màu xử lý. Và lông mày xanh đậm thì cần nhiều thời gian để xử lý hơn và có thể làm đến lần thứ 2 sau 1 tháng. Đó là đối với lông mày xanh đậm. Còn đối với lông mày xanh nhạt thì chúng ta cũng tuân thủ theo nguyên tắc như trên, sẽ chọn màu đối kháng cùng tông với màu xanh ở trên da để trung hòa đưa về gốc nâu trung tính, rồi sau đó chúng ta sẽ phủ màu chủ đạo. Ở đây màu chủ đạo chúng ta phủ lên nó phải phù hợp với ăn được tông của khách hàng các bạn nhé. Cái việc lựa chọn màu chủ đạo theo ăn được tông thì mình đã nói ở bài học trước rồi. Cụ thể như là khách có ăn được tông ấm thì chúng ta có thể phủ các cái màu chủ đạo có gốc màu lạnh. Còn khách có ăn được tông lạnh thì chúng ta sẽ phủ màu chủ đạo có gốc màu nóng. Đối với khách có ăn được tông trung tính thì chúng ta sẽ dễ dàng lựa chọn màu sắc hơn. Ví dụ như là đối với khách hàng mà da đen ăn được tông lạnh thì sau khi trung hòa cái gốc màu xanh đưa về thành màu trung tính rồi, chúng ta sẽ phủ màu chủ đạo có gốc màu nóng như là màu nâu cà phê đậm hay là nâu gỗ phong. Đối với khách hàng da trắng có ăn được tông lạnh thì sau khi trung hòa gốc màu xanh thì ta sẽ phủ các cái màu có gốc màu nóng như là màu nâu vàng hay là màu nâu tây. Như vậy thì chúng ta đã xong cái phần xử lý lông mày trổ xanh. Bây giờ thì chúng mình sẽ chuyển sang xử lý lông mày trổ đỏ nhé. Đối với lông mày trổ đỏ thì tương tự như trường hợp trổ xanh, lông mày trổ đỏ cũng cần phải chọn cái màu xử lý là màu đối kháng có cùng cấp độ ở trên bánh xe màu để đưa cái màu này về màu nâu trung tính, và sau đó thì chúng ta sẽ phủ màu chủ đạo lên được. Nếu mà lông mày trổ đỏ đậm thì mình sẽ đi màu xanh ô liu để xử lý. Còn nếu mà là lông mày trổ đỏ tía thì chúng ta sẽ đi màu xanh rêu. Đỏ tía ở đây nó thiên về tím nhiều hơn nhé. Thì sau đó chúng ta sẽ phủ màu chủ đạo phù hợp với ăn được tông của khách hàng. Và lưu ý là chúng ta luôn luôn phải đi mực vào đúng tầng da chứa màu cần xử lý và không đi dư cái mực này nhé. Đối với lông mày trổ màu thì luôn luôn cần phải kiểm tra và khả năng là làm lại cái màu này ở lần thứ 2 rất là cao. Mình phân tích một chút ở trên bánh xe màu để các bạn thấy được cái cấp độ trổ đỏ như thế nào nhé. Đây, cái màu trổ đỏ ở trên lông mày nó sẽ nằm trong cái khoảng màu này. Và chúng ta sẽ chọn cái màu đối xứng
khoa tâm của hình tròn để xử lý là cái màu xanh lá này nằm trong cái khoảng này. Ví dụ nếu cấp độ trổ đỏ của chúng ta là cấp độ số 1 ở đây, thì bên này chúng ta sẽ phải xử lý bằng màu xanh lá cũng ở cấp độ số 1. Thì các bạn nhìn nhá, ví dụ cái màu xanh lá ở chỗ này nó sẽ thiên về cái màu kiểu xanh ô liu ấy, màu xanh ô liu nhiều hơn. Nhưng nếu mà cái màu trổ đỏ của chúng ta ấy, nó thiên về cái gốc màu tỏ tím này ở đây chẳng hạn. Đây các bạn nhìn cái màu red violet này nhá. Đó, thì chúng ta phải xử lý bằng một cái màu ở bên này là màu xanh ở cái gốc yellow green này, thì nó lại thiên về cái gốc màu xanh rêu nhiều hơn. Các bạn thấy không? Đó là lý do mà vì sao trong phun xăm khi mà các bạn thấy mọi người cứ nói là đối với lông mày trổ đỏ thì phải sử dụng màu xanh ô liu này, hay là xanh kiwi này, hay là xanh rêu để xử lý. Nhưng mà các bạn không hiểu là khi nào chúng ta dùng màu xanh này hay khi nào chúng ta dùng màu xanh kia. Thì tiếng Việt của mình ấy, nó rất là khó để có thể miêu tả chính xác được cái cấp độ của màu sắc. Cho nên là mình phải có một cái bánh xe màu ở đây được đánh dấu rõ ràng như này, thì mình mới có thể nói chính xác được cho bạn là ở cái cấp độ nào bạn dùng màu nào. Chứ còn nếu mà cứ nói chung chung là màu xanh ô liu, có người thì trong tưởng tượng của người ta màu xanh ô liu là như thế này, nhưng mà có người khác thì lại tưởng tượng ra màu xanh ô liu nó khác. Cho nên nó sẽ rất khó để có thể miêu tả chính xác bằng tiếng Việt được. Cho nên phải có hình ảnh ở đây chính xác là như thế này, cùng cấp độ nhá. Muốn xử lý cái lông mày trổ màu đỏ và xanh thì phải chọn cái màu xử lý cùng cấp độ với cái cấp độ màu đấy. Thì ví dụ như là ở cái cấp độ số 1, cái màu green ở đây thì rõ ràng là nó là cái màu xanh lá đậm, nó thiên về cái màu ô liu nhiều hơn. Còn nếu mà sang cái phần yellow green này, đó, ở cấp độ số 1 này thì nó lại thiên về cái màu rêu nhiều hơn, tức là nó có ánh vàng hơn một chút, để nó xử lý cái kiểu lông mày trổ kiểu đỏ tím này, red violet ở đây. Đấy, như thế này là các bạn sẽ hiểu rõ hơn này, chính xác hơn là chúng ta sử dụng màu nào. Cũng giống như kiểu các cái cấp độ ở bên trong này. Ví dụ lông mày trổ đỏ chúng ta mà lại đỏ hẳn cái cấp độ số 5 này, đỏ tươi lên như này, thì rõ ràng là các bạn sẽ phải chọn một cái màu xanh để xử lý cũng ở cái cấp độ số 5 đấy. Nó đây, cái màu xanh này nó rất là sáng. Thật ra trong tiếng Việt mình cũng không biết là dùng cái tên như nào để miêu tả nó, nhưng mà ở trên cái hình này là chúng ta biết là chúng ta phải dùng màu xanh số 5 để xử lý màu đỏ số 5 như về màu nâu trung tính. Hy vọng là các bạn xem ở đây các bạn sẽ hiểu hết và các bạn sẽ áp dụng được vào công việc hàng ngày của mình nhé. Như vậy là mình đã xong cái phần xử lý lông mày trổ xanh và trổ đỏ rồi. Bây giờ chúng ta đi di chuyển sang cái phần xử lý cái lông mày bị đen đậm nhé. Đối với cái lông mày đen đậm này thì các bạn sẽ xử lý như nào? Chúng ta có cái công thức màu, đó là màu đen thì sẽ bằng màu nâu trung tính cộng với cả màu lam. Tức là ở trong cái màu đen này, cái gốc màu lam nó sẽ rất là nhiều, có rất nhiều gốc màu lam. Vậy thì để mà xử lý màu đen, chúng ta muốn giảm cái cường độ của màu đen này xuống thì chúng ta phải hạ màu bằng một cái màu đối kháng với cái gốc màu lam ở trong cái màu đen này. Vậy các bạn biết màu đối kháng với màu lam gì không? Chúng ta nhìn vào bánh xe màu thì chúng ta thấy được cái màu đối kháng với cả màu lam ở đây nó sẽ là màu cam. Đây, nó sẽ là màu cam đúng không ạ? Vậy thì chúng ta phải chọn cái màu cam ở đây để xử lý. Và mình nói rồi, trong tiếng Việt các bạn hay gọi nó là màu nghệ, được chưa? Các bạn hay gọi là màu nghệ, nhưng mà thực sự nó rất khó để miêu tả chính xác được cái màu đó. Cho nên ở đây, ví dụ cái cấp độ đen ấy, nó rất là mạnh thì cái gốc xanh của nó rất là nhiều, nó sẽ là ở cấp độ số 1 ở blue này. Vậy chúng ta sẽ phải chọn cái màu đối kháng ở đây, đó là màu orange này, cũng ở cấp độ số 1 này. Thì chúng ta sẽ đi vào và sẽ hạ màu của nó. Ví dụ mình có một cái hình ảnh minh họa ở đây. Khi mà chúng ta pha màu đen với cả màu cam ở đây nhé,
khi chúng ta pha màu đen với màu cam này, hay là trong tiếng Việt của mình thì cái màu này gọi là màu nghệ, nhưng mà trong tiếng Anh thì nó chỉ gọi là cái màu cam thôi. Đó, thì nếu mà pha với nhau theo tỷ lệ 1:1, chúng ta được một màu nâu ở đây. Màu nâu này các bạn thấy nó có cái hơi ánh rêu lên không? Nó có hơi ánh của cái màu xanh lá. Còn nếu mà các bạn tăng gấp đôi cái tỷ lệ cam lên, tăng cái màu cam này lên này, ví dụ gấp đôi, nó sẽ là tỷ lệ 2 cam 1 đen, thì nó sẽ được một cái màu nâu trung tính hơn. Đấy, các bạn nhìn cái màu nâu này nó nhạt hơn, và càng tăng tỷ lệ cam lên, đây các bạn nhìn, tăng lên 8 cam 1 đen hay là 16 cam 1 đen, thì nhìn này, cái màu của chúng ta nó sẽ chuyển như nào? Nó chuyển dần về cái màu này nó gần giống với màu da, gần giống với màu da cam ấy. Đó, thì đây là cái ví dụ minh họa để các bạn hiểu là khi mà chúng ta muốn giảm cái cấp độ màu này xuống thì chúng ta sẽ phải đi một cái màu đối kháng với cái gốc màu ở trong cái màu đen này. Ở đây nó là màu cam mà chúng ta gọi là màu nghệ đấy, thì chúng ta sẽ hạ được màu xuống, và tùy vào cái mức độ mà các bạn muốn hạ về cái mức độ màu nâu như nào. Đây, ví dụ như ở cái mức độ này là cái màu nâu này nó hơi ánh rêu, hay là một cái màu nâu cấp độ là nó nhạt màu hơn, thì tùy vào cái lượng màu xử lý mà các bạn đưa vào trong cái lông mày đấy nhé. Tương tự đối với vùng mí mắt bị trổ xanh thì ta cũng xử lý theo cái phương pháp trên. Tuy nhiên màu mí mà khách hàng thường mong muốn sẽ là một màu đen. Vì vậy khi đi màu chủ đạo thì các bạn nên pha thêm một chút màu cam hoặc màu đỏ vào trong chuông mực để hạn chế trường hợp trổ xanh nhé. Hãy luôn ghi nhớ rằng màu sắc cuối cùng ở trên da sẽ bằng màu mực cộng với undertone của khách hàng để chúng ta chọn được cái màu mực phun chuẩn nhất. Ví dụ nếu như mà bạn có một khách hàng châu Phi muốn phun mí mắt màu đen thì bạn sẽ dùng mực màu gì để làm cho họ? Hãy trả lời ở phần comment để cho mình biết nhé. Tất cả những cái nội dung về bánh xe màu và ứng dụng trong phun xăm thẩm mỹ thì mình đã tổng hợp thành giáo trình. Đó là giáo trình làm chủ màu sắc, và link mua giáo trình có ở phần mô tả của video nhé. Nếu các bạn thấy nội dung video hay thì hãy like, share và subscribe kênh để học cùng mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!